Có một điều như thế này, người Việt Nam chúng ta rất hay quan tâm là Việt Nam mạnh thứ bao nhiêu trên thế giới. Điều đó có nghĩa là so với nước khác chúng ta đang ở đâu, có sánh vai được với các cường quốc Nam châu hay chưa? Và câu trả lời ngắn gọn là muốn mạnh thứ bao nhiêu, muốn biết thứ bao nhiêu thì phải có một cái bảng xếp hạng. Và trên những cái bảng xếp hạng ở thế giới thì có một bảng xếp hạng gọi là bảng xếp hạng những quốc gia quyền lực nhất thế giới. Cập nhật mới nhất ở thời điểm video này ra đời là năm 2025 do US News and World Report công bố. Thì trên cái bảng xếp hạng này, Việt Nam hiện đang đứng ở vị trí thứ 30. Tổ chức này hiện được biết đến nhiều nhất nhờ các bảng xếp hạng, ví dụ như là xếp hạng Đại học Mỹ, bệnh viện tốt nhất, quốc gia tốt nhất, và trong đó xếp hạng ở hạng mục quốc gia quyền lực nhất thế giới là một bảng xếp hạng rất được quan tâm. Cần phải hiểu rõ, đây không phải là một tổ chức chính phủ hay là một cơ quan quốc tế như Liên Hợp Quốc, bởi vì các tổ chức này sẽ không tiến hành xếp hạng quốc gia. Mà đây là một công ty truyền thông tư nhân, hoạt động theo mô hình báo chí phân tích dữ liệu. Các bảng xếp hạng của họ có ảnh hưởng lớn vì được truyền thông toàn cầu trích dẫn, nhưng chúng vẫn mang tính tham khảo, phụ thuộc vào phương pháp khảo sát và tiêu chí chấm điểm. Tóm lại, khi nói Việt Nam xếp hạng 30 trong nhóm những quốc gia quyền lực nhất thế giới, theo US News, nghĩa là Việt Nam được một tổ chức truyền thông phân tích dữ liệu có uy tín cao tại Mỹ đánh giá về mức độ ảnh hưởng toàn cầu. Đây không phải là bảng xếp hạng chính thức của thế giới, nhưng tìm bảng xếp hạng khác thì cũng không có bảng xếp hạng nào uy tín hơn. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở con số 30 thì có vẻ như vẫn hơi hời hợt, bởi vì điều quan trọng không phải là thứ hạng mà là bức tranh phía sau thứ hạng đó. Việt Nam ngày hôm nay không còn là Việt Nam của những năm trước, cũng không còn là nền kinh tế chập chững. Việt Nam ngày hôm nay đã có vị thế khác với thập niên 80, thập niên 90, kinh tế phát triển hơn so với những thập niên 2000. Chưa bao giờ Việt Nam có quy mô kinh tế lớn như vậy, chưa bao giờ Việt Nam có mạng lưới đối tác rộng lớn như vậy, và cũng chưa bao giờ Việt Nam được nhắc tên trong các bảng xếp hạng quyền lực toàn cầu một cách thường xuyên như hiện nay. Theo cái bảng xếp hạng của tổ chức US News thì Việt Nam xếp hạng thứ 30 trên thế giới. Hãy đặt vào bối cảnh của thế giới. Trên thế giới có trên dưới 200 quốc gia và vùng lãnh thổ mà lọt vào top 30, nghĩa là nằm trong nhóm khoảng 15% quốc gia có ảnh hưởng bậc nhất trên hành tinh. Bảng xếp hạng này thì không chỉ đơn thuần dựa vào GDP, không chỉ đơn thuần dựa vào một quốc gia giàu hay là nghèo. Họ đánh giá quyền lực dựa trên mức độ ảnh hưởng về kinh tế, về xuất khẩu, về chính trị, về liên minh quốc tế và cả sức mạnh quân sự. Nói một cách dễ hiểu, đây là khả năng của một quốc gia tác động đến dòng chảy của cả thế giới. Một bảng xếp hạng được nhìn với những tiêu chí rất tổng quan. Việt Nam không phải là một siêu cường như Mỹ, không phải là một quốc gia đang đe dọa vị thế của Mỹ như Trung Quốc, nhưng Việt Nam được nhìn nhận là một cường quốc tầm trung đang lên. Và nếu nhìn lại lịch sử, điều này thực sự đáng kinh ngạc. Sau chiến tranh, Việt Nam từng là một trong những nền kinh tế nghèo nhất thế giới. Những năm 80, thu nhập bình quân đầu người gần như là không đáng kể. Hạ tầng yếu, thương mại gần như bị đóng băng và bị cấm vận. Vậy mà chỉ sau vài thập kỷ, Việt Nam đã đứng trong top 30 quốc gia quyền lực bậc nhất hành tinh. Đó chính là một cú nhảy của lịch sử. Muốn mạnh thì phải có tiền, và đầu tiên chúng ta sẽ nói về sức mạnh kinh tế. Một câu chuyện nghe rất thật và rất đời. Không có nền tảng kinh tế thì mọi tham vọng về vị thế, về ảnh hưởng, về tiếng nói quốc tế cuối cùng cũng chỉ là những khẩu hiệu treo tường. Nói một cách dân dã, ngoài quán trà đá thì không có tiền rất khó để làm phiền người khác. Nhìn lại từ năm 1990 đến nay, quy mô nền kinh tế Việt Nam đã tăng lên hàng chục lần. Hồi đầu thập niên 90, GDP của chúng ta chỉ vài tỷ đô la Mỹ. Còn bây giờ, con số đã lần lượt vượt mốc 430, 450 rồi hơn 500 tỷ đô la Mỹ. Một quốc gia từng bị cấm vận, từng thiếu thốn đủ thứ, thì đây là một bước nhảy vọt không hề nhỏ mà cực kỳ đáng khích lệ và là một điều khiến cả thế giới sẽ phải ngước nhìn. Nhưng điều đáng nói không chỉ là nền kinh tế của chúng ta to lên mà nó to lên rất nhanh. Trong nhiều năm liền, tăng trưởng GDP của Việt Nam duy trì ở mức 6%, 7% mỗi năm, thậm chí là cao hơn, thuộc vào nhóm cao nhất thế giới. Trong khi nhiều nước phát triển chỉ tăng chậm hơn, thậm chí có năng còn tăng trưởng âm, thì Việt Nam vẫn giữ được nhịp độ cao. Nhưng cũng phải thông cảm bởi vì họ đã đạt đến độ và họ không thể cứ lớn mãi được. Và bây giờ với Việt Nam, mục tiêu không chỉ là 6%, không chỉ là 7% nữa, mà hướng tới tăng trưởng hai con số trong dài hạn. Điều đó cho thấy tham vọng đã khác xưa rất nhiều. Cơ cấu kinh tế cũng thay đổi mạnh mẽ. Việt Nam từng là nền kinh tế nông nghiệp là chính. Hình ảnh quen thuộc là ruộng lúa, con trâu, cánh đồng, hạt gạo. Nhưng hiện nay, từ Bắc vào Nam là những khu công nghiệp nối tiếp nhau. Bắc Ninh, Thái Nguyên, Hải Phòng, Bình Dương, Đồng Nai. Đâu đâu cũng có nhà máy, xưởng sản xuất hoạt động ngày và đêm. Điện tử, dệt may, cơ khí, linh kiện ô tô, tất cả tạo ra một bức tranh công nghiệp hóa rất rõ rệt, ánh đèn rực sáng.
Nếu bạn đang cầm một chiếc điện thoại Samsung trên tay, khả năng rất cao là nó được lắp ráp tại Việt Nam. Việt Nam hiện nay là một trong những trung tâm sản xuất điện thoại lớn nhất trên hành tinh. Samsung chỉ là một ví dụ mà thôi. Samsung đã đặt những tổ hợp nhà máy quy mô hàng chục tỷ đô la Mỹ tại đây. LG, Intel, Foxconn cũng có mặt. Điều đó không chỉ mang lại việc làm mà còn đưa Việt Nam vào bản đồ sản xuất toàn cầu. Hàng hóa từ Việt Nam đã đi khắp muôn nơi: Mỹ, châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, ASEAN. Từ điện thoại, máy tính cho tới giày dép, quần áo, đồ gỗ, rồi cả cà phê, hạt điều, hồ tiêu và gạo. Việt Nam hiện đứng top đầu thế giới về xuất khẩu cà phê và hạt điều, nằm trong nhóm lớn nhất về gạo. Sự đa dạng này tạo ra độ bền cho nền kinh tế. Nếu một thị trường gặp khó, vẫn còn thị trường khác để xoay chuyển. Và ở một góc nhìn rộng hơn, quyền lực ngày nay không chỉ đến từ súng đạn hay tàu chiến như cách người ta vẫn nghĩ ngày xưa. Quyền lực còn đến từ khả năng cung cấp hàng hóa cho thế giới. Khi các siêu thị ở Mỹ bán quần áo được may tại Việt Nam, khi các quán cà phê ở châu Âu dùng hạt cà phê từ Tây Nguyên, khi điện thoại được lắp ráp ở Bắc Ninh, ở Thái Nguyên được bán khắp Nam châu, đó chính là cách một quốc gia tạo ảnh hưởng. Việt Nam chưa phải là nền kinh tế lớn nhất, chưa phải là nền kinh tế công nghệ cao nhất, nhưng rõ ràng chúng ta không còn đứng bên lề nữa. Kinh tế đã trở thành nền tảng thực sự cho sức mạnh một quốc gia. Và chính nền tảng đó mới là thứ quyết định vị thế của Việt Nam của ngày hôm nay và của cả ngày mai nữa. Đó là kinh tế, còn bây giờ hãy nói về vị thế, hãy nói về khả năng mà Việt Nam thuyết phục được những quốc gia khác. Hãy nói về tiếng nói của Việt Nam trên các diễn đàn toàn cầu. Trong thế giới ngày càng phân cực thì giữ được thăng bằng là một nghệ thuật. Việt Nam có quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với nhiều quốc gia, trong đó có những cường quốc ở trên thế giới. Duy trì quan hệ ổn định với những nước này. Bạn có biết được hiện nay Việt Nam đang có quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với bao nhiêu quốc gia hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần comment. Việt Nam cũng giữ vai trò tích cực tại ASEAN. Đây là chiến lược ngoại giao cây tre, mềm dẻo nhưng vững gốc. Không ngả hẳn về bên nào nhưng cũng không bị cô lập. Khi các cường quốc tìm kiếm đối tác ở Đông Nam Á, Việt Nam luôn là cái tên được nhắc đến đầu tiên. Trong bối cảnh thế giới phân cực, rất ít quốc gia có thể duy trì quan hệ cân bằng với nhiều cường quốc cùng lúc. Nhưng Việt Nam lại làm được điều đó. Việc nâng cấp quan hệ với nhiều nước lên mức đối tác chiến lược toàn diện không chỉ là một hình thức ngoại giao, mà là tín hiệu cho thấy Việt Nam được coi là đối tác quan trọng trong tính toán dài hạn của họ. Không ai đầu tư thời gian và nguồn lực ngoại giao vào một quốc gia không có trọng lượng. Việt Nam cũng ngày càng có tiếng nói rõ ràng hơn trong các diễn đàn khu vực và quốc tế như là ASEAN, APEC, Liên Hợp Quốc. Khi bàn về những vấn đề gì, ví dụ như là an ninh, chuỗi cung ứng hay là hợp tác kinh tế, Việt Nam lúc nào cũng được tham gia định hình thảo luận, đưa ra quan điểm và bảo vệ lợi ích của mình. Tất nhiên, nói có tiếng nói lớn không có nghĩa là Việt Nam có thể quyết định trật tự thế giới như các siêu cường. Nhưng so với chính chúng ta của những thập niên trước, vị thế đã khác rất xa. Từ chỗ từng bị cô lập, Việt Nam giờ đây là một mắt xích quan trọng trong cấu trúc kinh tế và chiến lược của khu vực cũng như thế giới. Về sức mạnh quân sự, Việt Nam không phải là quốc gia chi tiêu quân sự lớn nhất khu vực, nhưng lực lượng quốc phòng được hiện đại hóa đáng kể trong nhiều năm qua. Quan trọng hơn cả là địa lý, nằm sát Biển Đông, một trong những tuyến hàng hải nhộn nhịp bậc nhất thế giới, Việt Nam có vị trí chiến lược tuyệt vời. Và sức mạnh quân sự ở đây được hiểu là nền tảng để bảo vệ chủ quyền và tạo thế cân bằng. Như vậy là chúng ta đã cùng điểm qua cả những câu chuyện về kinh tế, về tiếng nói ở trên thế giới, về sức mạnh quân sự của Việt Nam. Những tiêu chí quan trọng để xếp hạng Việt Nam nằm trong nhóm những cường quốc tầm trung. So với Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản hay Đức, Việt Nam vẫn còn khoảng cách rất xa về quy mô nền kinh tế và công nghệ lõi. Chúng ta chưa có những tập đoàn toàn cầu. Thu nhập bình quân đầu người vẫn chỉ bằng một phần nhỏ so với các nước phát triển. Nhưng nếu nhìn vào hành trình, chúng ta đã thấy một con đường đi lên rõ rệt. Từ vị thế gần như bị cô lập, Việt Nam đã hội nhập sâu rộng và trở thành đối tác của hầu hết những nền kinh tế lớn. Đó là sự thay đổi căn bản về vị thế. Thế nên nói Việt Nam chưa bao giờ được như bây giờ là rất đúng. Lịch sử Việt Nam trải qua chiến tranh kéo dài, cấm vận, khó khăn kinh tế. Những năm 80 là thời kỳ thiếu thốn. Thế hệ cha mẹ chúng ta từng sống trong giai đoạn tem phiếu. Còn hiện nay, Việt Nam có hàng trăm tỷ đô la Mỹ thương mại mỗi năm, là điểm đến đầu tư hàng đầu, có tầng lớp trung lưu đang tăng nhanh. Chưa bao giờ Việt Nam có độ mở kinh tế lớn như vậy. Chưa bao giờ Việt Nam có mạng lưới đối tác chiến lược rộng đến như vậy. Chưa bao giờ vị thế quốc tế được nâng lên rõ rệt như vậy. Và câu hỏi lớn nhất không còn là Việt Nam mạnh thứ bao nhiêu trên thế giới, mà phải là trong những thập kỷ tới, chúng ta có đủ bản lĩnh và chiến lược để leo cao hơn nữa hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nút đăng ký kênh luôn sẵn có. Nếu bạn cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.